những sound effect mà mình hay dùng để video trở nên lôi cuốn và hấp dẫn hơn. Cùng mình check. Đầu tiên là Smooth, với sound effect này sẽ phù hợp với những đoạn video zoom ra và zoom vào. Số 2 là Sound Effect Camera, với sound effect này sẽ phù hợp với những phân đoạn chuyển cảnh từ video này qua video khác. Tiếp theo là Sound Effect có tên là Pop, với sound effect này thì sẽ phù hợp ở những phân cảnh mà anh em chèn thêm text, nó sẽ như thế này hoặc là như thế này. Và hiện tại mình đang sở hữu hơn 100 bộ sound effect. Nếu anh em muốn sở hữu bộ sound effect này, hãy comment xuống dưới video này với cú pháp là tặng quà, mình sẽ tặng cho anh em hoàn toàn miễn phí.